Mọi người ăn cơm biết gì chưa? Bên này em yêu anh hả? Anh cũng yêu em rất rất nhiều. Nếu mà không có ai đưa về thì cô sẽ đưa em Như về ạ. Cảm ơn cô rất nhiều. Nhìn những người có người yêu để mà tí nữa mình không có tặng quà được. Tại vì lỡ tặng quà tôi sợ lắm. Tôi bị sợ lắm. Rất nhiều hả? Và đây là cảm ơn rất nhiều, xin chào và hẹn gặp lại. Thank you.